Diệu Hoa xin kính chào tất cả quý vị và các bạn. Có khi nào quý vị luôn thắc mắc rằng không biết là những giấc mơ mà Hương Linh Gia Tiên báo mộng cho chúng ta thì có thực sự chính xác hay không? Và Hương Linh Gia Tiên có thể báo mộng cho chúng ta hay không? Thì hôm nay Diệu Hoa sẽ cùng quý vị bàn về vấn đề này nhé. Những người mà vừa có tội lại vừa có phước thì sau khi rời khỏi cái thế gian này, sau khi mất cái thân mạng này, sẽ tồn tại ở dưới cõi vô hình trong một thời gian. Khi đó chúng ta hay gọi đó là những linh hồn hay là những hương linh gia tiên. Những linh hồn hoặc hương linh gia tiên nào nếu như mà có phước thì sẽ được tự do đi lại về thăm gia đình, về thăm con cháu. Và nếu như mà những gia chủ mà có tác ý mà muốn cho họ về thì họ sẽ được phép về. Những hương linh và linh hồn khi mà có một thân hình đẹp đẽ là những người sống cúng kiếng đầy đủ cho họ ăn thì sẽ có thân hình rất là đẹp. Thế giới cõi âm thì vô cùng là phức tạp. Tuy là gần gũi quanh chúng ta nhưng mà âm dương cách biệt, chúng ta lại không thể nhìn thấy được. Sau khi mất đi cái thân mạng này, hương linh sẽ biết rõ cái nguyên nhân vì sao mà lại bị mất, vì sao lại bị qua đời. Và họ thường sẽ quanh quẩn ở ngay cái mồ cái mả của mình, hoặc chính cái nơi mà mình đã bị mất đi cái thân mạng này, hoặc là họ quanh quẩn ở ngay ngôi nhà của họ. Đấy là những cái hương linh mà vẫn còn chấp thân, tiếc nuối cái thân xác của họ. Nếu như hương linh, linh hồn mà không chấp cái thân này thì họ sẽ được theo cái nguyện của mình mà được ra đi. Khi mất đi cái thân mạng này, tất cả mọi người đều không mang được một thứ gì qua thế giới bên kia. Chỉ có phước này, nghiệp này, và những việc làm mình đã làm khi còn sống cũng như bệnh tật chúng ta sẽ đem qua thế giới bên kia. Những người mà khi lúc sống mà rất là đau đớn hay là yếu ớt thì đến lúc mất cái thân mạng này vẫn còn cái nghiệp đó, nên là vẫn còn đau đớn, vẫn còn yếu ớt. Chính vì vậy, phước báo hay là công đức hoặc là nghiệp quả mà chúng ta đã gieo nhiều đời nhiều kiếp sẽ phải bám theo chúng ta, cũng như tất cả các hương linh, linh hồn. Những cái nghiệp hay là phước báu hay là bệnh tật thì vẫn phải đeo bám theo chính họ. Khi mà hương linh mà không có phước kém thì thân hình rất là ghê gớm, nhìn rất là sợ, và họ không thể được tự do đi lại. Cũng có những hương linh mà phước kém còn bị các hương linh khác ăn hiếp này, rồi bị bắt nạt này, nên họ hay phải sống vất vả, vất vưởng, đói khát, hoảng sợ, đi tìm miếng ăn, trốn đầu lọ, trốn đầu kia. Đặc biệt là những hương linh mà bị mất sớm do nghiệp nặng, hoặc là tự mình quyên sinh, khi trở thành hương linh thì rất là thê thảm, đói khát, lạnh buốt, đau khổ tột cùng. Và phải trải qua những cái lời nguyền khi mà chính họ quyên sinh, là bị đau đớn như cái lúc mà họ quyên sinh. Khi nào mà gió thổi đến thì họ lại sống lại, và cứ trải qua nhiều lần như vậy, giống như là cái lúc họ quyên sinh đó, chết đi sống lại rất nhiều lần. Gió thổi qua thì lại sống lại.
họ sẽ bị đói khát, đau khổ, lạnh buốt tột cùng. Mà khi đã ở cõi âm thì rất là khó để làm phước, khó để tạo phước. Nên nhiều linh hồn mà có phước ở cõi âm thì họ sẽ biết được cái tâm của con người lúc còn sống. Có nghĩa là biết được những cái tâm và biết được suy nghĩ, hành động của những người đang sống như thế nào. Nhưng mà những cái thần thông này thì họ cũng chỉ biết được chính xác trong vòng 1 năm. Và họ sẽ báo mộng cho những người còn sống. Những hương linh đó, họ còn biết được những cái bí mật của những người đang sống. Họ muốn đi đâu thì đi nhanh như là một cơn gió đó. Và cũng có hương linh, cũng có linh hồn thì khi còn sống thì lại chưa làm được những cái tâm nguyện của họ. Đến lúc mà rời bỏ cái thân xác này thì họ cần phải nhờ đến những người sống thực hiện giúp họ những cái tâm nguyện đó. Và cũng có người khi mà còn sống thì đem lòng yêu thương một ai đó. Đến khi chết rồi, đến khi mất cái thân mạng này rồi thì họ vẫn còn thương tiếc, thương nhớ đến cái người mà họ thầm yêu đó. Và họ đi theo âm thầm để ủng hộ cũng như giúp đỡ. Nhưng cũng có những cái hương linh, những cái linh hồn mà họ quá chấp trước, họ lại không hiểu về nhân quả, nghiệp báo, mà họ sẽ theo cái người mình thương yêu từ kiếp này sang kiếp kia, từ kiếp này sang kiếp khác. Cái hương linh này sẽ tìm cách để báo thù những người đang sống, và có khi còn xâm nhập vào thân thể của những người đang sống. Nếu như những người mà đang sống mà muốn cho người âm, những cái hương linh thật sự được cầu siêu thì cần phải nhất tâm tụng kinh, niệm Phật, hồi hướng cho họ và để cho họ được cảm động, chuyển tâm từ từ. Khi đó tâm của hương linh khi mà đã được thuần rồi thì sẽ được Phật Thánh trong thế giới vô hình sẽ hướng dẫn tiếp những cái hương linh đó hiểu được cái luật nhân quả, tội phước khi mà họ gây ra. Và từ đó hương linh sẽ phát nguyện làm nhiều điều tốt để yểm trợ người sống làm nhiều việc lành. Cũng như là những hương linh đó biết ủng hộ hay là ủng hộ các chùa, đền. Và dần dần hương linh đó cũng biết tu tập và họ sẽ có phước, bắt đầu phát tâm trở lại ở cõi người. Rồi họ sẽ làm những cái việc tốt, làm những cái việc gì để có phước, để chuộc lại những cái lỗi lầm ngày xưa mà họ đã gây ra. Sau đó là hương linh mới được đi đầu thai. Vậy quý vị có khi nào thắc mắc là hương linh sẽ báo mộng cho ai trong gia đình hay không? Và thường hay báo mộng cho ai hay không? Thường hương linh sẽ hợp một ai trong gia đình, hoặc là những người mà có tin về cõi vô hình, hoặc những người mà có tâm, thì hương linh sẽ báo mộng cho con cháu trong nhà và những người ở trong gia đình. Mà khi đã được báo mộng thì rất là chính xác. Việc mà những hương linh linh hồn mà báo mộng cho con cháu, việc mà hương linh linh hồn mà báo mộng cho con cháu là có một sự liên kết rất là lớn đối với tâm linh. Khi mà người đã mất, đã trở về thế giới bên kia mà còn về báo mộng được cho con cháu, thì chắc chắn những cái chuyện mà được báo mộng hầu hết là những chuyện rất là quan trọng và sẽ xảy ra tương lai đối với người sống. Ví dụ như là báo mộng cho là sắp xảy ra tai nạn này, hay là báo mộng cho các chuyện mà sắp xảy ra để cho những người sống biết đường mà tránh. Nhưng mà khi mà ban ngày thì cái dương khí ở ban ngày rất là lớn và rất là mạnh, nên hương linh không thể nói ra thành lời, mà chỉ có thể báo mộng qua giấc mơ ban đêm. Khi ban đêm thì dương khí không còn dương khí, chỉ còn âm khí thì sẽ báo mộng được cho. Và nhiều trường hợp
hương linh gia tiên còn báo mộng cho con cháu. Nhưng mà đôi khi con cháu kiểu vô tâm á, cũng không để ý đến những giấc mộng đó, không để ý đến những giấc mơ đó, và cũng không hề hay biết cho đến khi những cái sự việc mà xảy ra rồi thì mới ngỡ ngàng là mình không để tâm đến những giấc mơ đó, không ngờ những giấc mơ đó lại chính xác như vậy. Lên Diệu Hoa khuyên quý vị khi mà có làm mơ thấy linh hồn hương linh gia tiên báo mộng cho quý vị về một sự việc gì sắp xảy ra trong gia đình, thì hoặc là sắp phải gặp những cái hạn gì đó, thì quý vị cũng nên lưu tâm để ý. Và cũng có hương linh thì cái lúc sống mà muốn thực hiện một nguyện ước gì mà chưa thực hiện được thì cũng muốn nhờ người sống thực hiện cho, vì bây giờ họ mất rồi, họ không thể thực hiện được. Nên những người mà hương linh gia tiên hoặc những cái hương linh mà đã báo mộng thì rất là chính xác. Theo lời của Đức Phật dạy thì tùy theo phước báu hay là nghiệp quả, những cái hành động, những cái lời nói, những cái suy nghĩ mà chúng ta đã tạo khi lúc còn sống nhiều đời nhiều kiếp thì sẽ quyết định khi chúng ta bỏ cái thân mạng này sẽ được tái sinh về cõi nào. Ví dụ như những người mà hàng ngày thường xuyên tụng kinh niệm Phật, vì chúng sanh, giữ giới này, tin sâu nhân quả, làm nhiều việc thiện lành và tin là có cõi Tây Phương Cực Lạc, thì đến lúc mất sẽ được Phật và chư vị Bồ Tát sẽ tiếp dẫn về cõi Tây Phương Cực Lạc. Những người mà làm nhiều việc thiện lành, nhiều công đức, nhiều phước đức lớn thì linh hồn khi mà bỏ cái thân mạng này sẽ được lên về cõi trời luôn. Còn những người mà hay tức giận nhưng mà tâm thì cũng tốt, nhưng mà hay tức giận, hay nóng nảy nhưng mà là người có phước thì khi mất đi sẽ về cõi Atula. Còn những người mà vừa có phước và có duyên đầu thai sớm thì sẽ được đầu thai làm người. Những người mà làm những cái chuyện như là sát sinh nhưng mà vì là người có quyền lực lớn thì sẽ đọa vào làm những con vật như là con trâu, con ngựa, con bò. Nếu mà nghiệp nặng, nhiều tội, ví dụ như là hủy báng Phật Pháp này, làm thân Phật chảy máu này, bất hiếu mẹ cha, làm cho cha mẹ đau khổ, hay là giết cha giết mẹ, những cái tội rất là nặng thì sẽ bị đọa thẳng xuống địa ngục mà không trải qua cái thân chung ấm 49 ngày. Hôm nay Diệu Hoa xin kể với quý vị và các bạn câu chuyện có thật về linh hồn báo mộng. Như ngày xưa đó thì nhà Diệu Hoa này có một mảnh đất ở bên cạnh nhà. Thì cái mảnh đất đó đầu tiên là cũng không biết đó là ngày xưa nó là cái mồ mả mà khi mà mọi người chết về cái thời chiến tranh đó thì là chôn ở đó. Thì nhà Diệu Hoa ngày xưa là không có biết đâu. Thế đến lúc mà có xây nhà thì đào móng lên mới có rất là nhiều những cái tiểu, những cái ngôi mộ đó. Nhưng mà thành tiểu rồi thì mới chuyển hết những cái ngôi tiểu mà có những cái bộ hài cốt ở bên trong thì chuyển đi nơi khác. Và sau đó là nhà Diệu Hoa mới bán một cái mảnh đất mà có nhiều cái mồ mả đó, nhiều cái tiểu và nhiều những cái hài cốt của người đã mất đó. Nhà Diệu Hoa mới bán lại cho dì. Thì sau đó là dì của Diệu Hoa bắt đầu được ăn nộc về bên thánh, thì có xem soi các kiểu đó. Thế đến lúc ban đêm thì dì có ngủ, dì có hỏi mẹ của Diệu Hoa là ngày xưa có chuyển một cái ngôi mộ nào hay không. Thì ban đêm dì ngủ, có một cái ông già, ông đấy tóc bạc phơ, ông đấy mới đến và hỏi dì là người ta chuyển mộ của tôi đi
người ta chuyển mộ của tôi đi rồi thì tôi có đàn cháu ở đây, thì tôi nhờ cô chăm sóc, tôi sẽ cho cô tiền. Thì dì của Diệu Hoa mới nói là con có tiền rồi, con không cần tiền của ông. Thì đến lúc hỏi mẹ của Diệu Hoa thì mẹ của Diệu Hoa có nói là ngày xưa chuyển rất là nhiều cái tiểu đó, chuyển đi nơi khác rồi. Dì của Diệu Hoa cũng lập ban thờ cho ông đó đó, và thờ cúng khá là có lộc.